Hello, xin chào mọi người đã quay lại với kênh Vua Hand. Thì hôm nay mình sẽ test sound solo giữa em Harman Kardon Aura Studio 3. Bên phải đây Phantom bản 2021 nha mọi người. Thì bản 2021 thì bass nó sẽ đánh dày và chắc hơn. Rồi ok, theo chân mình cùng test thử nha mọi người. Người về trong sầu bơ vơ, mang thương nhớ, mang trái tim vỡ tan bao mộng mơ, để rồi chia ly từ đây. Yêu đương hóa kiếp đau thương người ơi, để rồi bao đêm ngồi trong cô đơn, hoài chờ mong mơ bóng em dấu yêu quanh về đây. Cuộc tình xưa phai dấu từ một buổi chiều, thật buồn mây sáng theo nhau về, sầu thương dâng kín lấp lối dĩ vãng, tương lai mịt mù. Giữa Aura 3 với lại con Phantom. Thì đây là cái lời bình luận cho cái bài test này. Thì giữa hai cái lo này thực sự là về cái giá trị của nó thực sự rất là khác biệt nhiều. Các bạn có thể mua được khoảng tầm chục con Aura kia với giá tiền này có mua Phantom. Thì ở đây mình đang so sánh chủ yếu là về cái chất âm của con Aura với lại con Phantom, xem coi là cái giá tiền 100 triệu nó khác gì so với 6 triệu. Thì ở đây á, con Aura thì cái phần âm thanh nói chung là tương đối khá là tốt ở các dải âm, bass nó khá là nhiều, âm trường rộng, nhưng mà cái nhược điểm của con Aura có nghĩa là cái phần trap nó sẽ không có sắc sảo như những cái lo về châu Âu. Thì về Devilet á thật sự rất là tốt, nhưng mà cái bass các bạn phải nghe nó không có sâu sắc, không có kiểu như nó đầm ấm như con Aura. Thì đây là do cái kiểu chất âm mà Phantom nó hướng tới thôi, chứ không phải là do nó dở hay gì hết, mỗi con mỗi kiểu. Thì đây là cái bài so sánh chơi thôi, để test thử coi là cái bass nó như thế nào thôi, uốn éo các kiểu. Thì anh em thấy hay thì mình sẽ làm thêm nhiều video so sánh với con Phantom. Cảm ơn mọi người đã xem cái livestream của mình nha.